Đêm khuya nhà đột nhiên mất điện. Hàng xóm điên cuồng đập cửa. Hãy cầu cứu tôi, chồng tôi bị đau tim. Điện thoại nhà bị hỏng rồi. Xin vui lòng cho tôi mượn điện thoại để tôi gọi điện thoại. Mẹ đang mở cửa. Tôi vội vàng bịt miệng mẹ. Có một gã lập dị đeo mặt nạ da người đang dán vào mắt mèo ở cổng. 2 giờ sáng, tôi tìm thấy một tin tức. Thành phố này có kẻ sát nhân tồi tệ nhất trong lịch sử. Đã có 5 người thiệt mạng, hiện vẫn chưa bị bắt. Xin công chúng chú ý an toàn đi lại vào ban đêm, đảm bảo khóa cửa ra vào và đột nhiên nhà mất điện. Mẹ tôi ngồi dậy. Sao mất điện vậy? Mạng bị hỏng hết rồi. Nhanh kéo công tắc điện. Trong lòng tôi có chút bất an, đưa tin tức di động cho mẹ xem. Tôi đã xem mạng có sẵn của điện thoại, wifi của nhà người khác vẫn sáng. Chỉ có nhà tôi mất điện thôi. Mẹ nghĩ tôi bị hoang tưởng. Đừng nhìn những thứ này. Chỉ là nhà nợ tiền thôi. Hóa ra là nợ tiền rồi. Tôi nhanh chóng nạp tiền trực tuyến. Trên điện thoại hiển thị số dư tiền điện là 0. Mẹ thường thở một hơi là được rồi. Chắc là hết tiền điện rồi. Trái tim tôi càng hoảng loạn hơn. Tiền điện trong nhà đều là nợ 10 mấy đồng mới cắt điện mẹ ơi. Đừng mở cửa, có gì đó không ổn. Tôi lại nghĩ đến một vấn đề khác. Vừa rồi ca đêm ta làm về nhà, nhìn thấy tủ giày ở cửa rất gọn gàng. Tổng cộng 5 đôi giày nam, đặt gọn gàng 2 hàng. Nhưng những đôi giày này không ai mang. Bố đi công tác nhiều năm. Trong nhà chỉ có bà, mẹ, tôi. Tôi đặc biệt để mấy đôi giày này ở cửa, chỉ để tạo ra ảo giác có đàn ông trong nhà. Mẹ ơi, mẹ đã sắp xếp giày ở cửa chưa? Mẹ không chạm vào, có thể là bà con. Hôm nay bà ấy đi rồi, thì ra là bà. Sự căng thẳng từ từ bình tĩnh lại. Nghĩ lại đi, vẫn không đúng. Bà 94 rồi, thậm chí không thể cúi xuống. Mẹ có thực sự thấy bà đặt giày không? Sao không thể là bà của con? Lẽ nào bà đá bằng chân sao? Con không yên tâm. Hay là đánh thức bà đang ngủ hỏi? Bà tôi bị điếc, hỏi mấy lần mới nghe rõ. Ta không có động vào cửa. Ta không nhúc nhích đồ của các con. Không phải là bà sao? Có lẽ tôi nghĩ quá nhiều. Nhưng trong lòng tôi đột nhiên có một sự bất an lớn. Đôi giày đó, tất cả đều là giày cũ tôi mua trên mạng. Size giày đều khác nhau. Tôi chỉ muốn mua thêm vài đôi. Hoàn toàn quên mất chuyện này. Chắc là không ai phát hiện ra chuyện này. Hy vọng vậy. Tôi mở lưu lượng điện thoại di động, trả tiền điện 100 tệ trên mạng. Nhưng vẫn không có cuộc gọi nào. Vì vậy, tôi đã thương lượng với mẹ. Chơi trời sáng rồi mới ra ngoài kéo cửa thử xem. Không được, lại gọi nghiệp vụ. Tôi vừa nằm xuống, trong đầu bỗng nhiên hiện ra chuyện nhỏ xảy ra 2 ngày trước. Hôm trước tôi vừa về nhà, tôi tìm thấy một quảng cáo nhỏ được dán dưới cửa vào. Lúc đó tôi còn quay một video gửi cho nghiệp vụ. Lúc này, trong lòng tôi làm sao cũng không buông được chuyện này. Thế là lại tìm ra video đó. Xem mấy lần rồi, tôi đột nhiên giật mình. Mẹ xem video này, trên quảng cáo nhỏ này không có điện thoại. Mẹ tôi cũng thấy lạ. Có thể những gì con chụp là mặt trước, điện thoại ở mặt sau phải không? Không thể nào, con đã chụp hết cửa ra vào tầng 7 rồi. Mẹ xem nhà người khác cũng không có điện thoại. Mẹ vẫn không hiểu. Không có điện thoại. Thẻ quảng cáo quên in rồi. Tôi không thể vội được, nhanh chóng nói ra suy nghĩ của tôi. Có thể tấm thẻ này hoàn toàn không phải là quảng cáo, mà là để kiểm tra xem trong nhà có ai không. Nếu bị vứt đi, nghĩa là trong nhà có người. Nếu thẻ vẫn còn đó, có nghĩa là không có ai ở nhà. Mẹ tôi đang vội vã ra khỏi giường, ra cửa xé quảng cáo đi. 2 ngày nay mẹ bị cảm rồi, không ra ngoài. Ba của con bị đục thủy tinh thể, chắc là không nhìn thấy thẻ quảng cáo đó. Sẽ xé nó ra ngay bây giờ. Đừng để bọn trộm nhớ chúng ta. Tôi vội vàng kéo mẹ đừng xé. Đêm khuya nhà đột nhiên mất điện. Hàng xóm điên cuồng đập cửa. Hãy cầu cứu tôi, chồng tôi bị đau tim. Điện thoại nhà bị hỏng rồi. Xin vui lòng cho tôi mượn điện thoại để tôi gọi điện thoại. Mẹ đang mở cửa. Tôi vội vàng bịt miệng mẹ. Có một gã lập dị đeo mặt nạ da người đang dán vào mắt mèo ở cổng. Tôi có một cảm giác tồi tệ trong lòng. Có lẽ tấm thẻ này không phải do tên trộm để lại, mà là do kẻ giết người để lại. Phải giữ thẻ.
để khiến đối phương nghĩ rằng trong nhà không có ai. Tôi và mẹ nắm tay nắm chân xuống giường. Một người phụ trách kiểm tra khóa cửa sổ, một người chịu trách nhiệm kiểm tra khóa ngược của cửa chính. Khóa ngược của cửa là tốt. Tôi nằm trên mắt mèo cố gắng quan sát tình hình bên ngoài. Nhưng bên ngoài rất tối, không thấy gì cả. Tôi về phòng ngủ, thì thầm hỏi mẹ mắt mèo bị hỏng như thế nào. Không thấy gì cả. Mẹ cũng không rõ, nhưng vẫn an ủi tôi. Có phải chữ phúc ở trên rơi xuống không? Chặn lỗ nhỏ rồi, chắc là không sao đâu. Đột nhiên có người gõ cửa nhà tôi. Là giọng của một phụ nữ trung niên. Chồng tôi bị đau tim. Điện thoại của tôi hỏng rồi, làm ơn nghe điện thoại cho tôi. Mở cửa ra. Mẹ cầm điện thoại lên là phải đi mở cửa. Có thể là 702 hàng xóm mới. Chúng ta chưa gặp nhau. Tôi lại kéo mẹ lại. Có quá nhiều chuyện xảy ra tối nay. Phải cẩn thận. Tòa nhà đơn vị của chúng ta là mô hình 2 thang 4 hộ gia đình. Nhà tôi là 701. 702 là hàng xóm mới chuyển đến. 703 là chị gái của cùng công ty, vân vân. Chú Tôn của 704 về quê dưỡng lão rồi. Mà mắt mèo nhà tôi vừa vặn có thể nhìn thấy cửa 702. Tôi lại nhìn ra bằng mắt mèo. Tôi phát hiện ra tôi có thể nhìn thấy gì đó. Người phụ nữ 702 đã khóc. Vì vậy, đèn điều khiển bằng giọng nói ở hành lang cũng sáng. Phụ nữ có chút tuyệt vọng, tiếp tục đập cửa. Làm ơn, mở cửa ra. Cho tôi mượn điện thoại. Làm ơn cứu chồng tôi. Mẹ cũng nhìn mắt mèo, cảm thấy phụ nữ không có gì bất thường. Định mở cửa, tôi vội vàng nắm lấy tay mẹ. Bởi vì tôi phát hiện cửa nhà người phụ nữ đã mở, nhưng trong nhà không bật đèn. Tối đèn mù cứu chồng bị bệnh tim. Điều này có bình thường không? Và chúng tôi đã không mở cửa lâu như vậy, cũng không trả lời. Người bình thường sẽ cảm thấy nhà chúng ta không có ai. Nhưng cô ta không có cửa nhà người khác, cũng không đi nhờ bảo vệ, liên tục khóc lóc cầu xin ở đây. Giống như chỉ để chúng ta mở cửa. Mẹ tôi và tôi đều đổ mồ hôi lạnh. Vài phút sau, người phụ nữ dường như khóc mệt mỏi, âm thanh càng lúc càng nhỏ. Tôi kinh hoàng phát hiện, mắt mèo lại không nhìn thấy nữa. Đột nhiên người phụ nữ hét lên. Ngoài ra còn có âm thanh kéo giòn. Nếu tất cả những điều kỳ lạ đêm nay đều là nghi ngờ, vậy bây giờ về cơ bản là chắc chắn rồi. Ngoài cửa nhất định có kẻ ngoài cuộc. Có lẽ đó là tên tội phạm trong tin tức. Người phụ nữ 702 là kẻ giết người, công cụ dùng để lừa chúng tôi mở cửa. Nếu tôi vừa thực sự mềm lòng, hậu quả sẽ không thể tưởng tượng được. Tên sát nhân đó đang đập đầu vào cửa nhà tôi. Tôi sợ đến mức bịt miệng, đưa mẹ tôi vào nhà vệ sinh, nhỏ tiếng gọi cảnh sát. Tôi tắt tiếng tất cả điện thoại di động và đồng hồ báo thức ở nhà, và chuyển ghế sofa nhỏ trong phòng ngủ đến đây, chặn gần cửa ra vào. Ngay khi tôi nhẹ tay nhẹ chân, khi chuyển ghế sofa nhỏ ra ngoài phòng khách, bà tôi vào phòng khách và đã đến cửa vào rồi. Đang định mở cửa cho kẻ sát nhân, tôi cảm thấy trái tim mình sắp nhảy ra ngoài. Vừa rồi người phụ nữ đó vừa khóc vừa la vừa đập cửa, không đánh thức bà tôi dậy. Bây giờ kẻ giết người đập đầu vào cửa, bà đã tỉnh. Tôi không thể quan tâm đến ghế sofa nữa, tuyệt vọng chạy về phía cửa. Có lẽ tất cả đều là số phận. Khi cánh cửa mở ra, cửa không mở đúng. Bà còn không biết mở loại cửa cồng kềnh này, nhưng tiếng mở cửa cũng làm cho tên sát nhân biết rõ trong nhà có người. Kẻ giết người đâm vào cửa và bất tỉnh. Đêm khuya nhà đột nhiên mất điện. Hàng xóm điên cuồng đập cửa, yêu cầu tôi giúp đỡ. Chồng tôi bị đau tim. Điện thoại nhà bị hỏng rồi. Làm ơn, nghe điện thoại đi. Mẹ đang mở cửa. Tôi vội vàng bịt miệng mẹ. Có một gã lập dị đeo mặt nạ da người đang dán vào mắt mèo ở cổng. Lúc này mẹ cũng đến. Không chỉ báo cảnh sát, tôi cũng đã gọi cho bố và an ninh khu phố. Bà vẫn đang hỏi chúng tôi với vẻ mặt nghi ngờ. Ai đang gõ cửa? Sao mãi không mở cửa? Tôi đành phải kéo bà tôi vào phòng ngủ, nói với bà có kẻ trộm ngoài kia, bảo bà đừng đi lại, chờ bảo vệ và cảnh sát đến. Tiếng đập cửa đột nhiên biến mất. Tôi nhanh chóng gửi tin nhắn cho chị gái của 703. Chị gái 703 và tôi là đồng nghiệp. Cô ấy là biên tập viên, tôi là nhân viên kiểm duyệt video. Bình thường sẽ hẹn đi chơi cùng nhau, cho nên tôi biết cô ta sống một mình.
Văn, bạn có ở nhà không? Đừng ra ngoài. Có những kẻ giết người trong tòa nhà, tôi đã báo cảnh sát rồi. Đừng ra ngoài, đừng phát ra tiếng động. Tay tôi đánh máy đều run rẩy. Mẹ có dao làm bếp, cây lau nhà ở nhà, bình chữa cháy và một sợi xích sắt lớn. Nếu làm tổn thương người phạm tội phá cửa thì khóa dây xích lại. Trong nỗi sợ hãi tột độ, lòng bàn tay tôi đã đầy mồ hôi. Đột nhiên tôi chạm vào một cái nút kỳ lạ. Lúc này mới phản ứng lại, khóa thông minh mà bố tôi thay dường như có chức năng. Bằng ánh sáng yếu ớt của chiếc đèn bàn nhỏ, tôi đã nhấn cả 3 nút trên khóa cửa. Người đầu tiên không phản ứng, nhấn vào cái thứ hai, màn hình trên khóa cửa sáng lên rồi. Không chỉ có chức năng hình ảnh, ngoài ra còn có chức năng phát lại. Tôi mở phát lại, nhìn thấy rõ ràng. Một người mặc màu đen, người đàn ông mặc áo dài bước ra khỏi thang máy, tóc rất ngắn. Khi quay đầu, sợ hãi phát hiện người này không có mặt. Hắn không có ngũ quan, nhìn kỹ mới phát hiện, chắc là trên mặt hắn có một lớp mặt nạ da bông. Cho nên mới làm phẳng 5 giác quan, không thấy bất kỳ đặc điểm khuôn mặt hữu ích nào. Người đàn ông nhìn về hướng 701, đi thẳng vào cầu thang thoát hiểm. Thời gian hiển thị phát lại chính thức là 4 đến 5 phút. Tôi giật mình, bởi vì đây là thời gian bình thường tôi đi làm về. Công việc của tôi là kiểm toán viên video ban đêm. Giờ làm việc là từ 18 giờ đến 2 giờ. Đồng nghiệp của tôi Tiểu Lý sẽ tiếp quản trước 15 phút. Vì vậy, tôi thường về nhà vào khoảng 2 giờ sáng. Hôm nay Tiểu Lý và bạn gái cãi nhau, cho nên đến sớm 1 tiếng. Tôi cũng về nhà sớm. Nghĩ đến đây tôi không khỏi cảm thấy sợ hãi. Nếu hôm nay tôi tan làm bình thường, chắc chắn sẽ đụng phải tên sát nhân này. Kẻ sát nhân sẽ đến ngay khi tôi mở cửa, ra khỏi thang máy thoát hiểm. Xuất hiện sau lưng tôi. Cả gia đình chúng ta sẽ không được tha. Hắn đến vì tôi. 5 đôi giày xa xỉ khác nhau ở cửa. Chắc là bị hắn phát hiện rồi. Trong đêm yên tĩnh, đột nhiên vang lên một tiếng cửa sắt nhỏ mở ra. Là cửa chính của tòa nhà đơn vị mở rồi. Có người đến cứu chúng ta. Mẹ không giấu được sự kích động trong lòng, thì thầm vào tai tôi, bảo vệ tới rồi. Tôi cau mày. Nhân viên bảo vệ của khu phố là ông Trương, hơn 50 tuổi. Tôi không biết ông ta đến để cứu chúng tôi, hay là đến dâng mạng cho kẻ sát nhân. Mẹ tôi dường như nhìn thấy sự lo lắng của tôi. Yên tâm đi, đội trưởng đội an ninh là một thanh niên mới. Tất cả đều là cơ bắp. Một tiếng đinh, thang máy đến rồi. Trong lòng tôi không tốt. Sao gã bảo vệ này lại là thằng ngốc? Đi thang máy lên. Nếu mở cửa gặp phải kẻ sát nhân đối đầu, chẳng phải là xong rồi sao? Có thể nhìn thấy từ chuông cửa. Cửa thang máy từ từ mở ra. Cũng may cửa thang máy không có ai. Chỉ thấy bảo vệ lão Trương cầm một cây gậy dài. Trong tay kia là một thứ rất nhỏ, như đèn pin, là gậy điện giật. Không trách lão Trương dám từ trong thang máy trực tiếp đi lên. Nếu kẻ giết người tấn công trực tiếp, sợ là... Lão Trương thần sắc căng thẳng, thỉnh thoảng phát ra âm thanh đen tối. Để đảm bảo đèn điều khiển bằng giọng nói ở hành lang luôn sáng, tôi trốn trong cửa, cũng không ngừng gõ cửa lớn phát ra âm thanh. Muốn giúp một chút. Lão Trương chậm rãi di chuyển, đi về phía cầu thang thoát hiểm. Dần dần bóng dáng của lão Trương biến mất.